Trái tim của tử thần CHAP3 cứ thế đã một tuần trôi qua kể từ ngày Lưu Tịch trực đêm liên tiếp. Quả thực căn phòng này vào ban đêm u ám đến lạ thường, cảm giác rùng mình, nổi da gà từng cơn xuất hiện. Lưu Tịch nhíu mày, một cơn gió nhẹ thoảng qua, cô cũng chẳng hiểu căn phòng kín bốn phía mà gió làm sao lọt vào nữa. Ngọn gió này chẳng phải gió của máy lạnh, cũng chẳng phải gió của quạt máy. Thật kỳ lạ, Lưu Tịch cứ như một nhân hình lơ đãng, rất nhanh chóng cô gục đầu trên bàn làm việc. Sáng hôm sau, Lưu Tịch vẫn thức giấc được là nhờ giọng hét inh ỏi của chị Ngọc Ý. Ngày nào cũng vậy, Lưu Tịch cứ rơi vào trạng thái mất hồn vía, thường xuyên giật mình và còn hay mệt mỏi trong người. Xoa bóp sau gáy, Lưu Tịch uể oải, cô nhăn mặt, hơi thở có chút không đều. Chết tiệt, lại bị làm sao nữa đây, cô thầm nguyền rủa bản thân mình vì cớ sự gì mà cứ buồn ngủ mãi như thế. Cả một tuần rồi mà chưa làm quen được với cuộc sống trực ca đêm. Thật tồi tệ. Lưu Tịch, bệnh nhân ở phòng 104 mất rồi, hiện giờ vẫn chưa có người thân đến nhận nên tạm thời cô đẩy vào nhà xác đi. Giọng vị bác sĩ vừa ra lệnh cho cô có chút trầm buồn. Cô ấy bị tai nạn giao thông, đã tử vong trước khi được đưa vào bệnh viện. Lưu Tịch còn không dám nhìn thi thể, huống hồ gì mà ông ấy bắt cô tự tay kéo băng, cả đưa tử thi vào nhà xác. Ôi trời, lại còn là chết trẻ nữa, do tai nạn nữa, khủng khiếp nhất là cái chết bất đắc kỳ tử thế này. Lưu Tịch, cô còn ngây người ra đó làm gì, mau đẩy vào nhà xác đi chứ. Bác sĩ một lần nữa lên tiếng, lần này ông ta nhìn cô có vẻ khó chịu hơn hẳn. Ngay cả việc cõng con này cô còn không làm được thì hỏi sau này còn làm ra trò trống gì cơ chứ. Lưu Tịch tái xanh mặt mũi, đôi tay run run từ từ chạm vào băng, cảm giác lạnh ngắt truyền khắp sống lưng của cô rất muốn khóc rồi, chân cô hết đứng vững nữa rồi. Nhưng làm sao được chứ, nếu không làm việc này thì cô còn có thể làm công việc gì khác. Nếu từ bỏ việc này thì ba mẹ nuôi của cô sẽ lại không có đủ chi phí nuôi dưỡng các em của cô. Đành vậy thôi, Lưu Tịch là chị lớn nhất nhà, cô phải có trách nhiệm và nghĩa vụ với ba mẹ nuôi và các em của mình. Tuy họ không phải là người thân ruột thịt gì của cô, ba mẹ cũng nhận nuôi trẻ mồ côi từ các cô nhi viện để chăm sóc. Thế là làm thành một gia đình đấy thôi. Về ân, tôi, đi ngay đây. Lưu Tịch ấp úng, nói đúng hơn là giọng điệu sợ hãi. Cô nhắm mắt lại, cố gắng tưởng tượng về một điều gì đó tốt đẹp để vùi lấp nỗi sợ hãi này, nhưng làm mãi mà vẫn không được. Cái xác bên dưới cứ đang ám ảnh thân chi của cô. Cầu trời, cầu đất, chư Phật tám phương mười hướng, hồn ma gì đó ơi, làm ơn đừng hù dọa tôi. Tôi không phải là người xấu. Két, Lưu Tịch chắp tay cầu khẩn, lấy tinh thần mở cánh cửa nhà xác. Nhưng bàn tay cô chưa kịp đặt tay lên đồ vịn, thì cửa đã tự động mở ra. Lưu Tịch nuốt nước bọt ừng ực, cô lấy hết dũng khí đẩy cái xác vào bên trong, rồi ngay sau đó ba chân bốn cẳng chạy ra. Rầm, trời ơi, tại sao lại đóng thế này, mau mở cửa ra, cứu tôi với, có ai ở bên ngoài không? Lưu Tịch sợ sệt đến cực đại, tim cô như muốn rơi ra ngoài khi cánh cửa nhà xác tự động đóng kín lại, dù cô có ra sức đẩy ra cỡ nào nó cũng không chịu mở. Đây quả là điều vô lý, là điều hết sức không thể lý giải được. Rốt cuộc là có người bên ngoài đang muốn trêu ghẹo cô, hay là bên trong đây có người muốn. Lưu Tịch ép sát thân mình vào cánh cửa đến mức có thể. Tim cô đập thình thịch, mồ hôi trên trán nhễ nhại, nhìn cô bây giờ trông thật thê thảm. Lưu Tịch ngồi bệt xuống, cô nắm chặt sợi dây chuyền bùa chú mà đã tỉnh trên núi Thiên Sơn, miệng lẩm bẩm đọc thần chú trừ tà gì đó, hai mắt nhắm nghiền lại tập trung cứ như thầy pháp chuyên nghiệp.
Hoang đô, vớ vẩn thanh âm đó, còn giọng nói nào ở trong căn phòng toàn người chết thế này chứ? Ôi trời, tim của con. Lưu Tịch không dám mở mắt chứng kiến thứ gì nữa, cô ngã xuống đất bất tỉnh. Đồ nhát gan, giọng nói u ám đó lại vang lên, nhưng nếu nghe kỹ thì giống một tiếng vang vọng hơn, lại không phân biệt ra giọng đó là nam hay nữ. Chỉ biết giọng nói như vậy thì chắc chắn không phải của con người. Tôi chỉ định giao lưu với cô một chút, nhưng cô lại quá nhát gan, không thể nào làm một điều dưỡng được. Cô tên Lưu Tịch sao? Cái tên thật chẳng có gì ấn tượng cả. Hết C3.